Xin chào cả nhà mình. Cái khung cảnh trong một cái khu rừng như thế này mà chúng ta nói về cái kinh tế thị trường ở Việt Nam nó khá là thú vị ha. Bởi vì nó không ăn nhập mẹ với nhau. Và chúng ta sẽ nói với một cái chủ đề tăng. Vậy thì bây giờ tôi sẽ tổng hợp lại cho các anh chị thấy là nó tăng cái gì và cái gì nó đang tăng. Tăng có nghĩa là phát triển ha, đây tăng nghĩa là phát triển. Vậy thì chúng ta thấy rằng là cái gì nó đang tăng. Cái đầu tiên mình nói tới rất là rõ ràng, đó là vàng đang tăng ha. Hiện nay vàng chiều hôm qua vàng có thể lên tới là 67 triệu đồng một lượng các anh chị, do cái chính sự giữa Nga và Ukraine. Hai quốc gia này người ta đang có chiến tranh thì làm cho cái giá vàng nó tăng. Vậy thì vàng nó tăng nó chả ăn nhập gì hết, mình đâu có tiền đâu mua vàng, phải không? Thưa các anh chị, dẫu biết rằng là chúng ta không có trực tiếp chúng ta mua vàng, chúng ta không ảnh hưởng vì cái lượng vàng nó tăng hay nó xuống, bởi vì chúng ta không có mua. Nhưng mà với những cái ngành nghề mà người ta liên quan tới vàng, nó sẽ chắc chắn là họ sẽ ảnh hưởng. Và khi họ ảnh hưởng, anh kéo theo những cái xung quanh họ cũng ảnh hưởng theo. Chúng ta sẽ thấy là tùy góc nhìn của các bạn ha, tùy thôi. Rồi vàng tăng, cái gì tăng nữa? Xăng nó tăng theo luôn. Tăng theo và giá chúng ta đổ lẻ ở ngoài các anh chị và các bạn là hiện nay nó tới là 30.000 đồng một lít. Có nghĩa rằng là trong cây xăng là người ta bán tới gần 27.000 đồng một lít. Dầu thì nó hơn 21.000 đồng một lít dầu ha. Thì điều đó có nghĩa rằng là khi dầu tăng thì cái phương tiện giao thông vận tải nó cũng tăng và kéo theo những cái vật giá nó cũng tăng. Giá nước hộ tiêu dùng cũng tăng rồi ha. Rồi điện nó cũng tăng. Điện cũng được báo là tăng ha các anh chị ha. Và chính những cái điện nước rồi như xăng dầu tăng, nó sẽ kéo theo một số vấn đề nó cũng tăng theo. Và cái điều mà chúng ta cảm thấy nó tăng nữa đó là gì? Cái đầu của chúng ta bắt đầu tăng luôn, tăng nhất quá, tăng. Vậy thì bây giờ tùy các anh chị, tôi cũng từng nghe nói là một cái quốc gia mà trượt giá để nhằm cho quốc gia đó nó phát triển, thì tôi không biết là trượt giá như vậy thì có phát triển được hay không. Nhưng mà trước mắt là tôi thấy ảnh hưởng rất là nhiều người. Và một số người không dám nhập hàng về kinh doanh vì rất là nhiều lý do. Và một trong những cái lý do mà chúng ta dễ nhìn thấy nhất là không có cái nguyên liệu, hoặc là cái sản phẩm nó quá giá, nó quá cao, làm cho người ta e ngại là nhập về không biết bán ra làm sao. Và cái điều mà chúng ta mừng và chúng ta vỗ tay rất là vui là lương của chúng ta được tăng rất là mạnh, đó là 5%. Nhưng mà trong khi đó lạm phát nhẹ thôi, 25%. Có nghĩa rằng là tăng lương để mà bù lạm phát không có thể nào bù vô nổi ha. Bởi vì chúng ta thấy rằng là cái sân khấu chính trị của quốc tế nó đang diễn biến rất là phức tạp, làm cho cái sân khấu tài chính nó cũng sẽ kéo theo những cái kịch bản và những cái bối cảnh mà chúng ta cảm thấy hoàn toàn và chúng ta cần phải thích nghi ngay. Và hiện nay người ta đang dùng vàng để là nơi trú ẩn an toàn nhất để bù trượt giá, chứ không phải là những cái vấn đề kinh doanh khác nó rất là rủi ro. Còn nếu ai kinh doanh vàng trong thời điểm này cũng rủi ro theo luôn ha. Còn nếu ai tìm đến vàng để mà trú ẩn cho cái việc trượt giá thì đó là một cái kênh mà khá là an toàn trong cái thời điểm như thế này. Tiếp theo để cho các anh chị thấy cái tăng nữa là đó là cái số lượng ca nhiễm Covid tăng. Cái điều này đáng báo động ha, đáng báo động. Và cái số ca này tăng làm cho chúng ta cảm thấy rất là lo khi chúng ta đi ra đường ha. Cho nên là chính vì lo cho nên tôi chui vô rừng, tôi nói chuyện với các anh chị về cái chủ đề tăng như thế này. Cái số lượng ca Covid tăng nó sẽ kéo theo một số người giàu lên. Cái số người giàu lên ở Việt Nam cũng tăng vì họ khai thác rất là tốt cái tài nguyên mũi của người dân, tức là họ dùng kit test, họ ngoái mũi ở người dân để họ kiếm tiền. Đây là cái cơ hội và cái số người giàu lên nhờ cái điều đó cũng tăng theo. Và những người mà bán khẩu trang họ cũng giàu lên ha, họ cũng giàu lên và cái số lượng người giàu nó cũng tăng. Điều này tôi cũng không biết là mừng hay là lo ha, đó tùy các anh chị. Rồi khi mà chúng ta thấy là như vậy, chúng ta thấy là những cái mặt hàng ở bên ngoài trượt giá nó cũng tăng theo luôn.
trượt giá nó tăng theo, nó tăng khoảng đâu đó khoảng 25%, đó là trung bình nha. Nhưng mà có những cái nó tăng hơn 50% hoặc là 50%. Ví dụ tôi lấy gói xôi á, các anh chị ăn á, bình thường ta mua có 5.000 thôi, nhưng mà ngày hôm nay bà bán xôi bà bán tới 10.000 cho các anh chị. Đó là cái việc vật giá nó tăng. Sắp tới mì gói cũng tăng theo, bởi vì Nga là một trong những quốc gia mà cung cấp cái lúa mì và cái lúa mạch cho thế giới rất là nhiều ha. Đó là cái target cũng tăng luôn. Không, năm nay trời ơi đất hỡi mà cái chỉ số kinh doanh nó cũng được giao cái chỉ tiêu rất là cao. Cho nên là hết tháng 2 này tôi đảm bảo với các anh chị á, cái việc mà chuyển giao nhân sự á, biến động về nhân sự á, nó sẽ xảy ra hai cái tình huống như thế này, chúng ta sẽ thấy rất là rõ nè. Một số là sẽ không dám nhúc nhích để nhảy việc, bởi vì khi nhảy việc trong thời điểm này rất là nguy hiểm, bởi vì nó rất là căng thẳng, nhiều doanh nghiệp người ta kinh doanh không hiệu quả và sẽ dẫn đến là việc nhảy việc á, bạn sẽ dễ bị lao vào một cái cảnh kinh tế rất là khó khăn. Cái thứ hai là họ sẽ nhảy việc vì những cái giọt nước tràn ly, lãnh lương tháng 2 xong nhảy việc hết, nộp đơn vì những cái bất mãn. Và những người mà không nhảy việc đó thì họ đang là giữ cái công việc đó để ổn định cho cái cuộc sống của mình, để mà không bị rơi vào cái kịch bản của một cái sân khấu chính trị nó đang phức tạp. Có nhiều người là hỏi tôi là trong cái thời điểm này thì chúng ta nên khởi nghiệp hay là chúng ta nên tìm một cái công việc ổn định. Hãy khởi nghiệp đi, khởi nghiệp hết đi. Và lời khuyên của tôi là như vậy luôn á. Hãy khởi nghiệp tốt hơn là bạn đi làm công tìm sự ổn định. Có người sẽ phản pháo với tôi rằng là nếu như ai cũng khởi nghiệp hết vậy thì ai sẽ là người đi làm công cho ai? Làm công cho những người mà ông chủ mà khởi nghiệp thành công. Xin thưa bạn đừng lo cái chuyện đó. Mặc dù tôi nói như vậy nhưng cái người mà đi khởi nghiệp nó rất là ít. Tôi dám đảm bảo bạn nghe câu này, bản thân bạn cũng không làm được luôn á. Bạn vẫn đi làm mướn cho người ta. Cho nên là hoàn toàn yên tâm, bởi vì đa phần là nó chạy theo cái số đông. Nó cho rằng là cái số đông là cái số an toàn. Còn nếu như những người nào dám khởi nghiệp để mà tạo nên một cái sự nghiệp cho mình, chấp nhận sự thất bại để mà tìm đến thành công, thì người đó thật sự xứng đáng cho cái nỗ lực của mình. Cho nên bạn cứ yên tâm là không phải nghe clip này hết thiên hạ nó đi khởi nghiệp hết đâu, rồi không có người đi làm công. Bạn đừng có lo cái chuyện đó, thấy không? Bạn có dám lo cho mình và bứt phá ra để khởi nghiệp hay không? Tùy các bạn mà thôi. Vậy thì khởi nghiệp làm cái gì? Bây giờ làm cái gì chúng ta cũng phải học hỏi, chúng ta cũng phải nhờ người chỉ dẫn, và chúng ta nhờ những cái người đi trước mà người ta có thể dẫn dắt mình, đúng không ạ? Cho nên là bây giờ kể cả cái việc mà đi làm cò đất á, mà cái từ mà chúng ta đang dùng rất là mỹ miều đó là bất động sản, cũng phải học chứng chỉ do Bộ Tài chính người ta cấp, do những cái cơ quan thẩm quyền người ta cấp chứng nhận là anh có học qua cái lớp đào tạo như vậy. Thì rõ ràng nếu như mà bạn nắm bắt được những cái cơ hội như hiện nay thì bạn sẽ có những cái bước khởi nghiệp khá là tốt. Còn một cái kênh mà tôi khuyên bạn nữa là đó là cái kênh bảo hiểm. Một cái kênh bảo hiểm mà chúng ta thấy là chúng ta được đào tạo khá là tốt và chúng ta khởi nghiệp rất là ok, và nhiều người đã thành công với việc đó. Một cái nữa dành cho bạn đó là đồng tiền điện tử và kinh doanh đồng tiền ảo. Thì cái đó nếu chúng ta chọn được những cái kênh mà những cái nơi mà kinh doanh nó là hợp lý và nó hợp pháp thì chúng ta sẽ cảm thấy an toàn cho cái việc mà chúng ta kiếm tiền như vậy ha. Nó hợp pháp và nó được cho phép thì chúng ta làm thôi. Tuy nhiên chúng ta nên nhớ một điều là hãy chọn khởi nghiệp. Hãy chọn khởi nghiệp. Rồi ok, có nhiều bạn cũng sẽ nói rằng là bây giờ em sẽ đi làm công một thời gian, em cần có vốn thì em mới khởi nghiệp được. Đồng ý. Nhưng tôi thưa với các anh chị, điều đó sẽ không bao giờ xảy ra được. Không bao giờ có vốn để khởi nghiệp. Why? Bởi vì những cái thằng chủ doanh nghiệp nó không bao giờ cho bạn vốn nhiều để bạn khởi nghiệp đâu. Chắc chắn như vậy luôn á. Bởi vì nó vừa trả đủ cho bạn một cái thu nhập để mà bạn đủ sống mà thôi. Cho nên bạn đừng mơ rằng bạn có một cái số tiền để bạn bước ra bạn khởi nghiệp bằng kinh doanh. Đồng ý ha? Không bao giờ, never. Và cho dù bạn
Bạn cắt cụm, bạn dành dụm đồng tiền để mà tới lúc đó bạn đủ vốn bạn kinh doanh thì cũng không kịp luôn, bởi vì lúc đó trượt giá nó quá cao so với cái thu nhập mà bạn tích góp được. Đó, hồi nãy tôi nói với bạn rằng là 5% tăng lương mà trượt giá nó tới 20 mấy %. Thậm chí có những món hàng nó lên tới 50%. Vậy thì bạn nói rằng là đi làm một thời gian để bạn tích góp, bạn kinh doanh. Tôi thưa với các bạn, cho dù bạn có để dành đi nữa thì bạn bước ra kinh doanh, bạn gặp rủi ro cái nó đánh sập bạn quay trở lại đi con đường đi làm công. Đúng chưa? Và thời gian của bạn bắt đầu nó cạn bớt đi. Vậy thì bây giờ chúng ta để có được vốn rất là đơn giản, tìm đến những ngân hàng và chúng ta thận trọng trong việc kinh doanh và nắm bắt được những cái cơ hội trong kinh doanh. Nắm bắt những cái cơ hội ngay mà khi mà chúng ta còn sức khỏe, còn mà chúng ta còn điều kiện để mà chúng ta có thể làm đi làm lại. Nếu thất bại nha, làm đi làm lại, thành công thì thôi. Còn đi làm công một thời gian bạn cũng không có vốn đâu. Chẳng có thằng doanh nghiệp nào trả dư giả cho bạn để mà bạn tích góp vốn bạn rời khỏi doanh nghiệp nó rồi bạn đi đâu. Bạn cứ yên tâm đi. Bạn lớn tuổi chút xíu trong doanh nghiệp thì nó cũng sa thải bạn thôi, nó cũng tìm bạn thôi, nó cũng chẳng giữ bạn đâu. Bởi vì nó cũng chẳng cần cái kinh nghiệm mà bạn có được đâu. Rồi bây giờ nói tới cái từ kinh nghiệm đúng không? Bây giờ nói tới cái từ kinh nghiệm là cái thứ mà rẻ tiền nhất ở Việt Nam. Thiệt, kinh nghiệm là thứ rẻ tiền nhất mà chúng ta có thể thuê người khác mà chúng ta không cần cái kinh nghiệm đó. Cho nên bạn đừng nói rằng là tôi nhảy vô trong đó tôi làm công để học được kinh nghiệm hoặc là rút tỉa kinh nghiệm. Kinh nghiệm là những cái kiến thức cũ được tích lũy lại mà thôi. Cho nên tôi nói là tại sao kinh nghiệm ở Việt Nam rẻ lắm. Ví dụ bây giờ để có kinh nghiệm sửa cái máy đi, tôi lấy ví dụ sửa một cái máy lạnh đi ha. Để có kinh nghiệm sửa một cái máy lạnh tốt thì tôi nói thật với bạn á, bạn không cần phải bỏ thời gian thật là nhiều để đi làm công để bạn có cái kinh nghiệm sửa cái máy lạnh. Không cần đâu, cái kẻ khác làm cái chuyện đó cho mình. Chỉ cần bạn alo một cái, bạn thuê nó một cái, nó tới nó đủ kinh nghiệm nó sửa máy cho mình rất là tốt. Thuê nó rẻ lắm, cho nên bạn không cần phải bận tâm đi học hoặc đi làm để có kinh nghiệm sửa cái máy lạnh đâu. Thiệt. Cho nên cái kinh nghiệm ở Việt Nam là cái thứ rẻ nhất, dễ thuê nhất, dễ mua nhất. Cho nên bạn đừng có lo là đi làm để lấy kinh nghiệm. Được chưa? Ví dụ như bây giờ tôi nói rằng là để có kinh nghiệm về tài chính cần phải vô ngân hàng. Tôi nói thì ngân hàng nó cũng không giao cho bạn những cái công việc mà để mang cái tầm ảnh hưởng mà có kinh nghiệm về tài chính đâu. Nó vô trong nó bắt bạn gọi điện thoại. Chỉ có một cái điều mà bạn làm thôi là gọi điện thoại cho khách hàng rồi nghe chửi thôi. Được không? Cho nên là chúng ta phải có cái góc nhìn và có một cái sự lựa chọn chấp nhận ngay từ đầu. Khởi nghiệp đi. Và người ta đào tạo không, dẫn dắt không cho bạn. Bạn chỉ cần bỏ thời gian và cái tuổi trẻ của mình để mà bạn đi làm thôi. Mà bạn còn không làm được thì bạn đừng có nói bạn đi làm cái thứ mà bạn có bỏ vốn ra nữa. Bỏ vốn ra nữa là bạn càng chết nữa. Đúng không? Tìm những cái công việc đó thì bạn sẽ khởi nghiệp, bạn xây dựng cho mình một cái sự nghiệp nó rất là vững chắc trong cuộc sống. Tôi không cà khịa ai và tôi không có một cái ý gì đó để mà PR cho vấn đề gì. Mà các bạn cứ tin đi, những người mà dám bước ra khởi nghiệp nó đếm trên đầu ngón tay. Và chính đó mới là cơ hội cho những người dám bước ra, cái số đông ha. Chứ còn đa phần là nó lao vô nó đi tìm những cái công việc mà để người khác trả cho nó 3 đồng 3 cọc, nó đủ nó ăn thôi. Sáng đi làm ca 12 tiếng, ca 8 tiếng, đầu về bắt đầu chén chú chén anh lăn đùng ra ngủ. Vậy là hạnh phúc rồi. Cái số đó nó đông lắm ha, nó nhiều lắm. Mà khi nó đã là một cái thị trường nhiều vô số kể như vậy thì bạn chẳng có giá trị gì ở trong đó cả. Hãy làm cho mình có giá trị hơn, được chưa? Bước ra kinh doanh và khởi nghiệp. Nếu các bạn thích video này và thì các bạn vui lòng bấm giùm tôi like một cái, bấm theo dõi và chia sẻ cho những người khác cùng theo dõi cái clip này. Và xin hẹn gặp lại các anh chị và các bạn với những cái chủ đề sau. Và chúng ta sẽ thấy rằng cái góc nhìn của chúng ta sẽ rõ hơn về những cái chủ đề mà sắp tới Tiến sẽ chia sẻ với các anh chị và các bạn. Cảm ơn và thương cả nhà mình rất là nhiều.